Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã đến với kênh channel của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để cắt ghép một video với lại chèn một video hài hước vào trong một clip dài của mình. Cách cắt ghép và chèn video vô thì chúng ta dùng hai cái chương trình. Bước đầu tiên là dùng chương trình Filmora. Thì chúng ta dùng cái chương trình đó để cắt ghép video từng đoạn, sau đó lưu lại. Còn dùng chương trình thứ hai là chương trình KineMaster để ghép toàn bộ tất cả các video hợp lại thành một video gốc. Nghe phần giới thiệu mình sẽ làm riêng, phần cắt ghép video mình làm riêng, và phần cuối cùng là phần cảm ơn thì mình sẽ dùng chương trình KineMaster để gộp lại ba cái nội dung đó thành một video cụ thể. Thì chỉ cần đơn giản, chỉ cần dùng hai chương trình đó. Và thì đối với cái dòng điện thoại thì mình chỉ cần dùng hai chương trình đó thì video clip của mình đã sống động. Sau đây đối với những clip mà hài hước thì các bạn vào kênh Showbiz Việt Giải Trí để download những cái video hài hước nó có nhiều video hài hước thì các bạn cứ vào đó để download miễn phí và không bị dính bản quyền. Mình đã hỗ trợ xử lý bản quyền cho các bạn chỉ cần dùng để tải, các bạn tải về và sử dụng không sợ bản quyền nhé. Cảm ơn các bạn. Sau đây các bạn theo dõi clip mình đã xử lý rồi này. Sẽ review về món ăn cơm trưa của mình. Đưa cơm trưa văn phòng các bạn nhé. Đây có món ăn. Đây là đầu tiên, đây là một lát cá hố. Wow. Dài 30 phân. Tiếp tục. Đây là đậu Hà Lan, đậu Tây sao? Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay coi. Đó là cơm. Món cuối cùng là cơm, món chính. Rồi, còn cách ăn thì từ từ mình sẽ review cho các bạn xem luôn. Cái hũ mắm kia kìa. Đây là có nước mắm. Cái nhỏ bò kìa. Ồ, nước mắm nhỏ. Nước mắm nhỏ người ta gọi là nước mắm nhĩ đó. Để làm được một cái video clip như vậy thì chúng ta sẽ tiến hành vào cái chương trình thứ nhất này, chương trình Filmora. Đưa vào chương trình này nhé, để cắt ghép video này. Trước tiên đây là chương trình đầu tiên này, chúng ta sẽ làm theo hướng dẫn này. Vô cảm đây. Sau khi bấm vào vô cảm, chúng ta tiến hành đến cái video cần chỉnh sửa này. Ví dụ như video của mình lòm đó thì nằm trong đây thì mình sẽ lấy video ra nha. Đây, ví dụ như video đây mình sẽ add nhé, nhớ add cái video đó vào mới được nhé. Add vào nó sẽ nhảy xuống dưới đây. Đó, đây là một video này. Đó, sau khi xong rồi chúng ta bấm vô nét đó. Chúng ta sẽ tiến hành kéo xuống đây. Đó, kéo xuống này, có cái nút edit studio này. Đó, chỉnh sửa này, kết vào. Sau khi kết vào chúng ta sẽ tiến hành chọn vào phần mở video này. Đó, mình tạm thời tắt tiếng nha. Ví dụ đó, tới đoạn đây mình cần cắt này thì mình bấm dừng lại. Đó là mình xem thấy đây là giây thứ mấy này, anh làm ở giây thứ mấy này, giây thứ 7 đúng không, thì mình bấm vào trim này. Đó, mình sẽ kéo lui lại này. Đó, kéo lui lại. Đó, giây thứ 7 này. Đó, đây y giây thứ 7 này nhé.
Đó, chúng ta sẽ tiến hành bấm vào OK, bấm vào OK. Đó, nó sẽ cắt cái đoạn đó ra. Đó, ví dụ chạy từ đoạn bãi dài này. Đó, nó dừng lại thì chúng ta sẽ bấm tiếp tục ghép video khác vào. Đó, chúng ta sẽ bấm vào OK này. Đó, bấm vào tiếp tục nút dấu cộng này. Đó, đây, chọn vô đây là tất cả những cái clip hài trong năm 2019 2020 này. Đó, rất nhiều hài hước này, những clip hài hước này. Đó, ví dụ mình chọn clip này nhé, mình sẽ add vào nhé. Đó, mình lỡ mình add 2 cái, mình sẽ xóa nét này. Đó, mình tiến hành add, kích vào video đó và tiến hành xóa này. Đó, nếu mình add lộn thì mình xóa nhé. OK này. Đó, OK, nó sẽ còn một cái này. Đó, đây nha. Nó sẽ ghép chung với video này nha. Mình sẽ mở cho các bạn xem này. Đó, mình sẽ mở cho các bạn xem này. Đó, đây à, nó sẽ ghép cái hình này vô. Đó. Sau khi xong chúng ta bấm vào add tiếp này, bấm vào add tiếp nhé, để lái về video lúc đầu để ghép từ khúc sau ra đi nhé. Chọn vào, add vào nét. Đó, chúng ta hãy chọn vào video đây nhé. Ví dụ nha, 2 cái này là xong rồi nhé, chúng ta không nên chọn vô nữa nhé. Chúng ta chỉ chọn vào cái tiếp theo thôi nha, cái này cái thứ 3 này. Đó, cái là mới nhất này, mình chọn vào và bấm vào với tiếp tục stream để cắt. Hồi nãy là mình cắt cái đoạn khúc số 7 nha, dai số 7 này, mình sẽ để lại y dai số 7 này. Đó, là cho đoạn tiếp theo nó vào này, bấm OK. Đó, bấm OK luôn. Đó, là nó sẽ tiến hành lưu cứ tương tự như đó, các bạn cắt ghép. Đó, nó sẽ thành một cái video giống như mình làm lúc nãy các bạn xem toàn bộ video. Cách để cho các bạn cắt ghép những khúc hài hước vào trong. Đó, server lưu lại. Đó, chúng ta thì bấm tiếp server, nó sẽ lưu lại nhé, nó sẽ lưu lại cái video đó cho chúng ta. Đó, chúng ta tiến hành server này, lưu lại, mình sẽ lưu lại chỉ cho các bạn lưu lại. Đó, đây là hướng dẫn cho các bạn để cắt ghép những khúc hài hước vào trong nhé. Đó, sau khi lưu xong này, chúng ta hãy chọn vào đây, bấm vào đây để lưu trong phần hình ảnh video của máy chúng ta. Nhớ là bấm vào đây nhé. Đó, rồi nó đã lưu này, server photo album này nằm trong máy của mình rồi. Chúng ta tiến hành thoát ra và vào album lấy. Đây là chương trình thứ 2, chương trình ghép những cái video hoàn thành vào trong một đoạn video hoàn chỉnh. Đây là chương trình Kinemaster nhé. Sau đây mình sẽ chỉ cho các bạn. Đó, bước đầu tiên là các bạn hãy kích vào đây. Đó, đây, kích chọn vào nút dấu cộng đây. Đó, và chọn khung hình. Khung hình là chúng ta nên chọn khung hình 16.9 để cho nó vừa khung hình ngon nhé. Đó. Đó, sau khi nó vào trong này, đó, chúng ta bước tiếp theo chúng ta tiến hành lấy những cái video đó hoàn thành này, kích vào phương tiện này, chọn vào phương tiện này. Đó, sau khi chọn vào phương tiện, chúng ta sẽ chọn vào những cái phần mà đã lưu sẵn hồi nãy đó, chúng ta đã cắt ghép xong đó, nó sẽ lưu trong phòng camera này. Chúng ta sẽ vào và chúng ta chọn, đây là cái phần giới thiệu của mình chọn phần giới thiệu vào. Và phần thứ 2 á, là cái đoạn clip mình đã làm sẵn. Đó. Và đoạn thứ 3 là đoạn kết thúc này. Đó. Đó là 3 đoạn để hoàn thành một video hoàn chỉnh để đăng lên YouTube. Chỉ cần bằng chiếc điện thoại nhé, đơn giản nhé. Đó, mình sẽ mở cho các bạn xem này. Đó, sau khi xong rồi chúng bạn chọn mũi tay xuống này để xem video hoàn chỉnh. Đó, bấm vào nút play. Những cái hài hước đó hiện giờ là mới nhất 2020 nhé. Mình đã tải về và mã hóa bản quyền để các bạn xử lý, và các bạn cô đã cứ tải thoải mái. Tầm thời tắt tiếng này. Đó, mình kéo nhanh, tua nhanh cho các bạn này. Đó.
Đó, video đây sẽ ghép với video tiếp theo này. Đó, nó sẽ nhảy qua video tiếp theo nhé. Đó là 3 đoạn, mình ghép 3 đoạn vào với nhau. Đó, đây các bạn, nó sẽ nhảy qua đoạn cuối. Đó, đó là cách ghép video hoàn chỉnh. Sau khi xong xuôi, nếu mà không chỉnh sửa chi hết á, thì các bạn chỉ cần hoàn thành video. Còn nếu mà các bạn muốn thêm cái tên điểm rồi đó thì các bạn kích vào lớp này. Đó, đây là nó có văn bản này, phủ hình ảnh này, hiệu ứng và phương tiện này, các bạn có thể làm thêm những cái khác. Đó là cách các bạn chế thêm, nó nằm trong đây hết nhé, các bạn tự tìm hiểu. Còn mình là chỉ làm nhanh gọn cho đi các bạn hoàn thành một cái video clip cho các bạn coi thôi. Đó, sau khi xong rồi đó, chúng ta sẽ kích vào bên đây. Đó, chúng ta tiến hành kích vào cái đây này. Đó, là để cho nó nhảy lớp. Thì sau khi xong xuôi á, chúng ta kích vào cái phần video đây. Nó sẽ hiện lên cái đầu tiên này. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Đó, chọn vào đây để cho xúc, rồi tiếp tục là chúng ta sẽ bấm vào export này. Đó, kích vào. Đó, và tiến hành kích vào nhảy lớp này. Đó, kích vào nhảy lớp này nhé. Đó, chọn nha. Đó, nó sẽ tự động hoàn thành dự án này, đoạn xuất dự án rồi. Sau khi hoàn thành xong, nó sẽ lưu lại, chúng ta tiến hành lái video đó và đăng lên. Cảm ơn các bạn nhé. Sau khi các bạn hoàn thành có cái bước đó thì các bạn tiến hành đăng video lên trên kênh của chúng ta. Còn đây là cái trang web này, Showbiz Việt Giải Trí này. Đây là cái trang web để các bạn tải có cái video hài hước này. Đó, đây là có cái video hài hước miễn phí lúc nãy mình nói đó. Các bạn cứ tải về và sử dụng, không có sợ bản quyền, vì mình đã chỉnh sửa và mình đã không bác bản quyền đối với những bạn sử dụng lại video này. Nên các bạn cứ thoải mái mà sử dụng lại video này để cắt ghép vào trong những cái video đoạn clip giống như mình làm lúc nãy cho các bạn xem. Các bạn cứ tải về nhé. Các bạn ủng hộ kênh thì nhớ like, subscribe để ủng hộ cho kênh. Còn video thì các bạn cứ tái sử dụng, có thể tải về và sử dụng lại. Tất cả đối với cái video nhé. Chúc các bạn thành công. Có chi cứ bình luận bên dưới để mình củng cố thêm phát triển kênh. Cảm ơn các bạn.